Đây mọi người, khúc này là 5 cm, khúc này 10 cm và khúc này là 15 cm nha. Mình thì đã dọn qua cái phần vỏ này rồi này và chà láng cái phần mặt này. Hiện tại thì cái này nó đang còn ướt cho nên mọi người nhìn nó hơi vàng vàng chút xíu, nhưng mà khi mà nó khô đi thì nó sẽ chuyển sang màu trắng nha mọi người. Cái gỗ cà phê này á thì nó có mùi thơm ngọt nhẹ, để trong phòng decor rất chi là ok. Nhưng mà cái gỗ này thì nó hơi dễ nứt nha mọi người, hơi dễ nứt. Cho nên là sau tầm 1 đến 2 tháng thì mọi người đem ngâm nước nó một tí. Trước mình cũng có ghi trong cái phần hướng dẫn rồi. Thì đây, mọi người thích thì có thể là đặt về nghịch thử. Mấy cục này cũng rẻ không mà.